Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao Cthulhu, kẻ đang ngủ say dưới thành phố Chimrolier, lại bắt đầu thức tỉnh? Không phải ngẫu nhiên, không phải do loài người hay biển động, mà vì một thứ đã thức tỉnh trước hắn. Dagon, vâng là Dagon chứ không phải anh Long Dragon này nha. Dagon, thần biển cổ xưa, kẻ đứng giữa ranh giới của giấc ngủ và sự tỉnh thức, thực thể duy nhất đủ khả năng đánh thức cơn ác mộng mang tên Cthulhu. Giờ thì like, đăng ký ủng hộ kênh, nhớ xem đến giây phút cuối cùng của video để chứng kiến trận chiến giữa Cthulhu ác mộng cổ đại với Kraken quái vật thần thoại nhé. Vậy Dagon rốt cuộc là gì? Trong vũ trụ hư cấu do H.P. Lovecraft tạo ra, bao gồm các vị thần cổ đại Great Ones, Dagon chính là kẻ mở đường cho Cthulhu. Trước khi cái tên Cthulhu được thì thầm trong những cơn ác mộng của loài người, Dagon đã tồn tại. Hình dạng sức mạnh, Dagon mang hình hài nửa thần, nửa sinh vật biển, thân thể khổng lồ phủ vảy cá cổ xưa, xúc tu dài chuyển động chậm rãi như đang điều khiển chính nước biển xung quanh. Hắn không phá hủy tàu thuyền, không nuốt chửng thành phố. Sức mạnh của Dagon nằm ở ảnh hưởng nhận thức. Những ai nhìn thấy Dagon bắt đầu mơ về thành phố chìm, nghe thấy tên Cthulhu trong giấc ngủ và dần dần bị thôi thúc gia nhập giáo phái biển sâu Dagon Realm. Cthulhu sẽ thu hoạch. Dagon không phải kẻ thống trị, hắn là người canh cổng. Trong Lovecraft Mythos, Dagon được xem là thần biển cổ xưa, kẻ gắn liền với những thành phố chìm sâu dưới đáy đại dương, nơi R'lyeh đang ngủ yên. Những giáo phái thờ Dagon tin rằng Cthulhu không thể thức tỉnh nếu biển cả chưa được chuẩn bị, và đó chính là vai trò của Dagon. Dagon Cthulhu, mối liên kết cổ xưa. Khi Dagon xuất hiện, đại dương bắt đầu thay đổi, dòng hải lưu lệch hướng, đáy biển rung chuyển nhẹ như nhịp tim, sinh vật biển cư xử bất thường, như thể chúng đang nghe thấy một mệnh lệnh vô hình. Đó không phải là Cthulhu, chưa phải. Dagon được cho là thực thể đánh thức tầng sâu của đại dương, kẻ làm mỏng ranh giới giữa giấc ngủ và sự thức tỉnh của Cthulhu. Nếu Cthulhu là cơn ác mộng khi mở mắt, thì Dagon là giấc mơ báo trước. Hành vi nghi thức thức tỉnh, Dagon chỉ xuất hiện khi biển có biến động lớn, trăng và thủy triều đạt chu kỳ bất thường, hoặc khi R'lyeh sắp trồi lên. Mỗi lần Dagon trồi lên mặt nước, đó được xem là dấu hiệu báo trước, không phải tai họa tức thì, mà là sự chuẩn bị cho thứ tồi tệ hơn. Sự kỳ bí đáng sợ nhất, điều đáng sợ nhất về Dagon không phải là sức mạnh, mà là việc hắn không bao giờ xuất hiện một mình. Nếu bạn thấy Dagon, có nghĩa là Cthulhu đã bắt đầu mơ. Và vì sao khi Cthulhu mơ lại được cho là trạng thái nguy hiểm nhất? Vì với Cthulhu, ngủ mơ chính là lúc hắn nguy hiểm nhất. Cthulhu không ngủ như sinh vật bình thường. Thân thể hắn bất động dưới R'lyeh, nhưng ý thức vẫn lan ra đại dương. Mỗi giấc mơ của hắn là một tín hiệu xâm nhập vào tâm trí con người, kêu ác mộng, điên loạn, thôi thúc hình thành các giáo phái thờ phụng. Khi Cthulhu mơ, đại dương bắt đầu lệch khỏi quy luật, thủy triều bất thường, sinh vật biển hành xử như bị điều khiển. Thì riêng việc hắn đang mơ đã đủ để thế giới bắt đầu sụp đổ. Cthulhu, cơ thể nó vượt ngoài mô tả, đầu bạch tuộc, cánh rơi, thân hình khổng lồ như núi. Nhưng mối đe dọa thật sự là sự điên loạn mà nó tỏa ra chỉ bằng việc tồn tại. Kẻ nhìn vào nó quá lâu, không chết mà trở thành nô lệ, đặc điểm không có mô tả nào giống nhau tuyệt đối. Điều kỳ lạ là tất cả đều mang cùng một cấu trúc kinh hoàng. Cthulhu cao hàng trăm mét, thân hình như một thực thể phồng rộp giữa người và bạch tuộc, đứng lên có thể chạm tới mây đen. Đến ai nhìn vào cũng cảm thấy trí não như bị xoắn, như có ai đó đang thì thầm một thứ ngôn ngữ không thuộc thế giới này. Đôi cánh khổng lồ sau lưng không giống cánh chim hay rơi, mà giống như những mảnh bóng tối tự tách ra khỏi không gian. Thứ đáng sợ nhất, Cthulhu có khả năng điều khiển tâm trí, và nó làm điều đó ngay cả khi đang ngủ. Hắn không cần xuất hiện trước mặt bạn để khiến bạn nhìn thấy hắn. Hắn xuất hiện trong tâm trí trước, rồi cơ thể mới theo sau. Sức mạnh, những năng lực khiến các vị thần cũng phải tránh mặt, khiến con người phát điên chỉ bằng một cái liếc. Ai nhìn thấy hắn trực tiếp đều hoặc tự kết liễu, hoặc biến thành dạng nửa người nửa xác sống. Các thủy thủ thế kỷ 19 từng ghi vào nhật ký về những tiếng gọi không thuộc về ngôn ngữ loài người vang lên giữa biển. Có người nhảy xuống nước, có người hóa điên, có người tự chọc thủng mang tai vì không chịu nổi lời thì thầm trong đầu. Cơ thể hắn có thể tồn tại ngoài 3 chiều không gian của con người, khiến hình dạng chỉ là bản chiếu của hắn vào thực. Bây giờ là lúc Cthulhu thức tỉnh hoàn toàn. Sự thức giấc biển lặng, quá lặng. Những con sóng đột ngột đứng yên giữa không trung, như thể chính đại dương đang nín thở. Từ vực sâu không đáy của R'lyeh, một khối bóng đen khổng lồ chuyển động. Cthulhu thức tỉnh. Mặt biển nứt ra như gương vỡ. Hàng nghìn xúc tu phủ đầy rêu cổ xưa trồi lên, kéo theo một áp lực tinh thần khiến sinh vật sống xung quanh phát điên hoặc là chết ngay lập tức. Ở một nơi khác, sâu dưới đáy biển Bắc, một kẻ thống trị khác cảm nhận được sự xâm phạm lãnh thổ. Những xúc tu khổng lồ quật mạnh vào đáy đại dương. Tàu đắm bị nghiền nát như đồ chơi. Kraken, quái vật biển có thể nhấn chìm cả hạm đội chỉ bằng những xúc tu khổng lồ. Thân hình giống mực hoặc là bạch tuộc, có hàng chục xúc tu, khi nổi lên sẽ gây biển động,
và xoáy nước khổng lồ. Học giả Eric Pontoppidan mô tả Kraken trong sách như một sinh vật khổng lồ khi trồi lên mặt nước trông như một hòn đảo nổi. Điều đáng sợ là các mô tả này đến từ nhiều thủy thủ khác nhau ở những thời điểm khác nhau nhưng lại giống nhau một cách kỳ lạ. Kraken không xuất hiện cùng tiếng gầm, nó đến cùng sự im lặng bất thường. Những con sóng đang vỗ bỗng đứng yên, gió ngừng thổi, la bàn quay loạn rồi chết lịm, mặt biển phẳng lặng như gương. Một dấu hiệu mà thủy thủ xưa gọi là biển đang nín thở. Và khi con tàu tiến vào trung tâm của sự tĩnh lặng đó, mặt nước bắt đầu nhúc nhích. Không phải sóng, mà là mặt lưng của một sinh vật khổng lồ. Nó to đến mức bị nhầm là đảo. Xúc tu của Kraken có thể quấn trọn cả một con tàu. Những xúc tu đó không tấn công vội, chúng bò lên mạn tàu kịch chậm rãi, như thể đang thăm dò nỗi sợ. Gỗ kêu răng rắc, cột buồm gãy, thủy thủ bị kéo xuống biển, không tiếng hét, không xác trôi. Kraken không săn mồi như một con thú. Nó kéo nạn nhân xuống để xóa sổ chúng khỏi thế giới. Nó ẩn mình dưới đáy biển sâu, nơi ánh sáng không chạm tới. Nó chiến đấu trong bóng tối tuyệt đối, nơi con người hoàn toàn mù lòa. Nó tạo xoáy nước bằng cách khi cơ thể khổng lồ của nó chìm xuống, hàng triệu tấn nước bị kéo theo hình thành những vòng xoáy chết chóc. Nhiều con tàu không hề thấy xúc tu, chỉ thấy biển mở miệng. Những câu chuyện rợn người trong lịch sử. Truyền thuyết Na Uy, một tàu đánh cá biến mất sau khi gặp vùng biển lặng bất thường. Sáng hôm sau, chỉ còn mảnh gỗ vụn, lưới bị xé toạc và những dấu rác hút khổng lồ in trên thân tàu trôi giạt. Câu chuyện đảo sống. Vào thế kỷ 13, tại vùng biển lạnh Na Uy, có một câu chuyện được truyền tai qua nhiều thế hệ ngư dân về một hòn đảo không có trên bản đồ. Những con tàu đánh cá nhỏ thường nhìn thấy nó sau nhiều ngày lênh đênh, một khối đất khổng lồ đen sậm nhô lên giữa sương mù. Họ cập vào đảo để nghỉ ngơi, sửa lưới, thậm chí đốt lửa nấu ăn. Nhưng rồi, mặt đất bắt đầu chuyển động, những khe nứt mở ra như miệng hang, nước biển xung quanh xoáy tròn dữ dội và từ dưới hòn đảo ấy, những xúc tu khổng lồ trồi lên, quấn lấy thân tàu. Ngư dân kể rằng hòn đảo ấy đang thở. Không một ai trên con tàu đó quay về, chỉ có những mảnh gỗ trôi giạt và lời thề của những người sống sót sau này. Đó không phải là đảo, đó là Kraken đang ngủ. Vậy sẽ ra sao khi Kraken với Cthulhu gặp nhau? Ai sẽ chiến thắng? Like, đăng ký kênh và bình luận cho mình biết bạn nghiêng về bên nào nhé. Giờ thì trận chiến bắt đầu. Cú đánh đầu tiên, Kraken là kẻ đánh trước. Một xúc tu dày như cột tháp phóng lên khỏi mặt nước, quất thẳng vào phần thân của Cthulhu, tạo ra một vụ nổ nước cao hàng trăm mét. Cthulhu lảo đảo, không phải vì đau mà vì ngạc nhiên. Lần đầu tiên sau hàng thiên niên kỷ, một sinh vật dám chạm vào hắn. Cthulhu gầm lên, không phải âm thanh mà là ý nghĩa. Sóng xung kích tâm linh lan ra, khiến Kraken khựng lại trong khoảnh khắc. Bản năng săn mồi của nó bị xé toạc bởi những hình ảnh không thuộc về thực tại. Cuộc chiến của xúc tu, Kraken không có trí tuệ thần thánh, nhưng nó có bản năng giết chóc hoàn hảo. Hàng loạt xúc tu quấn chặt lấy Cthulhu, thiết mạnh, xoắn vặn, kéo vị thần cổ đại chìm sâu trở lại đại dương. Áp lực nước tăng lên khủng khiếp, Cthulhu phản kích. Những xúc tu của hắn phân tách, mọc ra thêm hàng chục nhánh nhỏ, đâm xuyên qua lớp da dày của Kraken. Máu đen pha lẫn mực khổng lồ nhuộm đỏ cả đại dương. Kraken gào lên, một tiếng gầm thuần sinh học, đáp trả bằng cú quật toàn lực, ném Cthulhu văng qua một dãy núi ngầm. Sức mạnh thể xác với thần tính, Kraken áp sát, nó cuốn toàn bộ cơ thể quanh Cthulhu, thiết chặt đến mức địa tầng đáy biển nứt vỡ. Đây là đòn kết liễu của Kraken. Mọi sinh vật trước đó đều đã chết, nhưng mà Cthulhu không chết, thân thể hắn tan rã. Rồi tái cấu trúc lại như một cơn ác mộng sống. Cthulhu nhìn thẳng vào Kraken, không bằng mắt mà bằng sự tồn tại. Ý thức của Kraken bắt đầu rạn nứt, bản năng săn mồi bị bẻ cong. Nỗi sợ thứ Kraken chưa từng biết xuất hiện. Đòn kết thúc, Cthulhu phát động lời gọi cổ xưa, biển gầm lên, không gian méo mó. Kraken bị kéo vào một trạng thái nửa thực nửa mộng. Xúc tu của nó đánh trúng chính cái bóng của mình. Trong khoảnh khắc đó, Cthulhu tung đòn cuối. Hàng trăm xúc tu đâm xuyên Kraken từ mọi hướng, không để giết mà để áp đảo hoàn toàn. Kraken rút lui, không phải vì thua sức mà vì không thể chiến thắng thứ không thuộc về thực tại. Hậu chiến, Kraken chìm sâu vào bóng tối, mang theo vết thương chưa từng có. Cthulhu đứng giữa đại dương, lại bắt đầu ngủ yên. Nhưng lần này, Tuyền cả đã biết Kraken có thể thống trị sinh vật, nhưng mà Cthulhu thống trị cả nỗi sợ của chúng. Cuộc đối đầu giữa Cthulhu và Kraken có thể đã khép lại, nhưng đại dương thì chưa bao giờ thật sự yên lặng. Liệu Kraken có đủ sức đối đầu với một thực thể không thuộc về thực tại? Like, đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ tập tiếp theo. Đừng ngại để lại bình luận về điều bạn muốn tìm hiểu nhé. Biết đâu tập tiếp theo chính là của riêng bạn thì sao?